그래요. 잠깐 기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 천지 만물을 창조하시고 다스리시며 역사하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo muôn vật. 저희를 만드시고 저희에게 생명 주셔서 이렇게 살아갈 수 있게 해주신 은혜 감사를 Chúng 드립니다. con cảm tạ ơn ân điển mà Ngài đã sáng tạo cho chúng con và cho chúng con có thể được sống như này. 우리를 사랑하시고 우리를 죽기까지 아껴주신 주님 감사를 드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa là đấng đã yêu thương và trân quý chúng con. 하나님의 사랑을 깨달은 저희들이 이제 주님을 위해 살아갈 수 있도록 도와주시고 Chúng con là những người đã nhận biết tình yêu thương của Chúa. Vậy xin Chúa giúp đỡ để bây giờ chúng con có thể sống vì Chúa. 주님을 기쁘시게 하는 일을 하다가 주님을 만날 수 있도록 도와주시기 원합니다. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể sống một đời sống làm đẹp lòng Chúa và gặp Chúa. 주님, 오늘 주의 날 주님을 사랑하는 형제자매님들 한 자리 모였습니다. Chúa ơi, hôm nay trong ngày của Chúa, các anh chị em yêu thương Chúa đã cùng nhóm lại. 주님 저희들과 함께 해주셔서 Nguyện xin Chúa ở cùng với chúng con 주의 일이 흥왕할 수 있도록 도와주시고 để công việc của Chúa có thể được vững mạnh 또 주님의 복음이 힘있게 전해질 수 있도록 도와주시옵소서. và tin lành của Chúa có thể được truyền giao một cách mạnh mẽ. 오늘 찬양을 통해서 또 주님의 영광이 선포되고 Nguyện xin vinh quang của Chúa được tuyên bố thông qua sự ca ngợi ngày hôm nay. 주님의 사랑과 또 위로와 용기가 있는 시간 될 수 있도록 도와주시기 Nguyện 원합니다. xin Chúa ngài giúp đỡ để đây có thể trở thành thời gian được an ủi, được tiếp sức và được đầy dũng khí. 예수님 이름으로 Và 기도드렸습니다. chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 네, 성경 찾겠습니다. Chúng ta cùng tìm sách Kinh Thánh ạ. 사무엘하 Sách Samuel 2 ạ. 사무엘하 23장 찾으셨어요? Mọi người đã tìm sách Samuel 2 đoạn 23 chưa ạ? 네, 1절입니다. Câu 1 ạ. 이는 다윗의 마지막 말이라. 이새의 아들 다윗이 말하며 높이 올리운 자 야곱의 하나님에게 기름 부음 받은 자 이스라엘의 노래 잘하는 자가 말하도다. Đây là những lời cuối cùng của David, lời của David con của Giê-xê, là lời của người được cân nhắc lên cao, người được Đức Chúa Trời của Gia-cốp sức giàu và là tác giả của những bài thánh thi của Israel. 예, 오늘은 우리 찬양에 대해서 좀 생각해보는 시간 Ngày hôm nay 갖겠습니다. thì chúng ta sẽ cùng suy nghĩ về sự ca ngợi ạ. 예, 다윗은요 이스라엘의 노래 잘하는 자였습니다. David là người hát ca ngợi giỏi ở Israel ạ. 다윗은 음악을 좋아했던 것 같아요. Có vẻ như David thì thích âm nhạc ạ. 다윗은 노래를 잘했던 것 Và 같습니다. có vẻ như David cũng đã hát giỏi ạ. 다윗이 악기도 연주했잖아요, 그죠? David cũng đã chơi những nhạc cụ đúng không ạ? 다윗이 수금이라고 하는 악기를 연주했는데 David thì đã chơi nhạc cụ là đàn hạc ạ. 그 연주를 얼마나 잘했는지 Và cái khả năng chơi của ông điêu luyện và giỏi biết bao. 사울왕 시대에 Đến mức mà trong thời của vua Saul ạ, 수금을 잘 켜는 사람을 구했는데 다윗이 뽑혔습니다. lúc đó trong khi người ta tuyển chọn những người chơi đàn hạc giỏi thì David đã được chọn ra. 다윗이 수금을 연주할 때 Khi mà David chơi đàn hạc ạ, 이 사울의 마음이 치유됐어요. 치유. nó đã khiến cho tấm lòng của Saul được chữa lành ạ. 예. 그래서 수금을 들을 때 그 사울에 들렸던 악신이 떠났다고 했습니다. Và trong Kinh Thánh có nói rằng khi mà được nghe tiếng đàn hạc của David thì ác thần trong Saul đã bỏ đi ạ. 예. 이 음악에는 힘이 있잖아요. Ở trong âm nhạc thì có sức mạnh đúng không ạ? 세상에서도 Kể cả ở trên thế gian ạ. 이 음악의 힘이 얼마나 큰지 몰라요. Âm nhạc có sức mạnh lớn biết bao ạ. 그래서 사람들의 마음과 몸을 치유하기도 하고. Nó cũng làm cho tấm lòng và cơ thể của con người được chữa lành ạ. 예. 그래서 음악 치료법도 있어요. Bởi vậy nên cũng có phương pháp trị liệu bằng âm nhạc ạ. 예. 음악을 통해서 마음을 치료해 주는 거예요. Là người ta dùng âm nhạc để chữa lành tâm bệnh ạ. 그리고 음악은 연합의 힘을 갖고 있죠. Và âm nhạc thì có cái sức mạnh là làm liên hiệp đúng không ạ? 막 세상의 가수들이 콘서트를 합니다. Các ca sĩ ở trên thế gian thì người ta tổ chức những cái concert ạ. 거기에 막 수만 명이 모이는데요. Ở trong đó mỗi concert thì có khoảng hàng trăm nghìn người nhóm lại ạ. 그 음악으로 하나 되잖아요. Và chỉ bởi âm nhạc mà khiến cho họ hòa nhập làm một ạ. 연합의 힘이 있는 겁니다. Đó chính là cái sức mạnh hòa nhập ạ.
그리고 음악은 사람들을 위로하잖아요. Và âm nhạc cũng làm an ủi con người đúng không ạ? 우리 음악 들으면서 막 눈물도 흐르기도 하고 Khi mà chúng ta nghe âm nhạc thì đôi lúc chúng ta cũng rơi nước mắt ạ. 힘이 있습니다. Trong âm nhạc có sức mạnh ạ. 그리고 군대에도 Và kể cả ở trong quân đội ạ. 이 군악대가 있죠. 군악대. Ở những cái quân nhạc ạ. 군대에도 군가가 있습니다. Ở trong quân đội thì cũng có quân nhạc và quân nhạc ạ. 그 군가를 부르면 Khi mà người ta hát quân ca 막 용기가 올라오거든요. thì người ta nảy sinh những cái dũng khí ạ. 저도 군대 2년 갔다 왔습니다. Thầy cũng đã đi nhập ngũ trong vòng 2 năm ạ. 아직도 군가가 기억이 나요. Bây giờ thầy vẫn nhớ cái bài quân ca ạ. 그래서 가끔씩 오토바이 타면서 불러요. Thỉnh thoảng là khi mà chạy xe máy thì thầy cũng hát quân ca ạ. 근데 그 군가가 좀 신앙생활하는데 도움이 되거든요. Nhưng mà cái bài quân ca đấy nó cũng giúp ích trong việc thực hiện đời sống đức tin ạ. 그 사람의 마음을 비장하게 만들어주고 Nó làm cho lòng của mình được bi tráng ạ. 용기를 만들어주는 거예요. Và làm cho mình có dũng khí ạ. 그게 이제 음악의 상징이지 Đó chính 않습니까? là sự tượng trưng của âm nhạc ạ. 잔치집에는 항상 음악이 있어요. Ở trong nhà yến tiệc thì luôn có âm nhạc đúng không ạ? 잔치집에 음악이 없는 경우 있습니까? Có trường hợp nào trong nhà yến tiệc lại không có âm nhạc không ạ? 그 음악은 즐거움과 기쁨의 상징이잖아요. Âm nhạc chính là tượng trưng cho niềm vui đúng không ạ? 근데 이 음악을 주신 분이 하나님이셔요. Và đấng mà ban cho âm nhạc chính là Đức Chúa Trời ạ. 그리고 성경에 보면은 Và ở trong sách Kinh Thánh ạ, 이 찬양하라고 돼 있습니다. có nói rằng hãy ca ngợi ạ. 호흡이 있는 자마다 여호와를 찬양할지어다. Ở trong đó có nói rằng hỡi những người có hơi thở hãy ca ngợi Đức Giê-hô-va. 음악을 만드신 분이 하나님이에요. Đấng mà tạo ra âm nhạc chính là Đức Chúa Trời ạ. 예. 그리고 왜 음악을 주셨냐? Và tại sao Chúa lại ban cho âm nhạc ạ? 하나님을 찬양하게 하려고 Đó là để chúng ta ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 우리에게 주신 겁니다. Nên là Ngài ban cho chúng ta. 여기 이 다윗은 노래 잘하는 자죠. David ở đây là một người ca hát giỏi đúng không ạ? 예. 뭐 다윗이 노래를 얼마나 잘했는지 모르겠습니다. Mình không biết rõ là David thì ca hát giỏi đến mức nào ạ. 예. 예, 그런데 Nhưng mà 여기 노래 실력이 좋다는 의미가 아니죠. ở đây không phải ý nghĩa là cái thực lực hát của ông tốt ạ. 진정으로 하나님을 찬양하는 사람이다 이런 뜻입니다. Mà ý ở đây rằng ông là người đã ca ngợi Đức Trời bằng sự chân thành ạ. 예. 그래서 이 음악에는 힘이 있고 Ở trong âm nhạc thì có sức mạnh ạ. 그리고 우리 그리스도인들에게도 Và đối với cơ đốc nhân chúng ta 이 찬양을 하라고 하나님은 말씀하십니다. thì Đức Chúa Trời cũng nói rằng chúng ta phải ca ngợi ạ. 우리가 이제 말씀 시간 전에 찬양을 같이 부르잖아요. Trước khi mà bài giảng bắt đầu thì chúng ta hay hát thánh ca đúng không ạ? 예. 찬양하는 시간 그 자체가 Chính cái thời gian hát thánh ca đó ạ, 예배의 한 형식인 거예요. đó chính là một hình thức trong sự lễ ạ, dâng lễ ạ. 그러니까 이 말씀 듣기를 뭐 준비하는 그런 시간이 아니고요. 찬양 자체를 중요하게 여겨야 되는 거예요. Tức là chúng ta phải xem trọng cái sự ca ngợi đó theo chính bản chất của nó ạ. 예. 그러니까 이 찬양 시간에 찬양을 어떻게 해야 돼요? Nên trong thời gian mà hát thánh ca thì chúng ta phải làm gì ạ? 예, 찬양을 불러야 돼요. Chúng ta phải hát thánh ca. 왜냐면 그 찬양하는 그 시간이 Bởi vì chính cái thời gian hát thánh ca đó, 하나님께 찬양하는 시간이에요. đó chính là thời gian để chúng ta ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 그 준비하는 시간이 아니에요. Chứ không phải là thời gian để chuẩn bị đâu ạ. 예, 말씀 듣기를 준비하는 시간이 아닙니다. Không phải là thời gian để chúng ta chuẩn bị cho bước nghe bài giảng đâu 예, ạ. 그래서 예전에는 준비 찬송이다 이렇게 불리기도 했는데 Nên trước đây khi mà mọi người cũng có câu giới thiệu rằng đây là bài thánh ca chuẩn bị ạ. 근데 준비 찬송이 아닌 거예요. Nhưng mà không phải là bài thánh ca chuẩn bị đâu ạ. 예, 찬양하는 그 시간 자체가 중요한 겁니다. Chính cái thời gian hát thánh ca là thời gian quan trọng ạ. 에베소서 한번 Chúng ta cùng 보시죠. mở sách Ephesos ạ. 에베소서 Ephesos 5장입니다. đoạn 5 ạ. 에베소서 5장 Ephesos đoạn 5 ạ. 19절 보시죠. Câu 19 ạ. 시와 찬미와 신령한 노래들로 서로 화답하며 너희의 마음으로 주께 노래하며 찬송하며. Hãy dùng thi thiên thánh ca và những linh khúc mà đối đáp với nhau, hãy hết lòng ca hát chúc tụng Chúa. 성경에 보면요. Ở trong sách Kinh Thánh ạ, 시와 찬미와 신령한 노래 이것이 반복적으로 나옵니다. liên tục lặp lại những cụm từ như thi thiên thánh ca và những linh khúc ạ. 초대교회에 성도들이 모였을 때도 Kể cả khi mà các tín hữu đời đầu nhóm lại với nhau ạ, 이 시와 찬미와 신령한 노래를 부르고 하나님께 예배드린 거예요. họ đã thờ phượng Đức Trời bằng việc hát thi thiên thánh ca và những linh khúc ạ. 그 히브리서 13장에 보면요. Ở trong sách Hebrew đoạn 13, 찬미의 제사라는 말이 나옵니다. ở 찬미의 trong 제사. đó có nói đến sinh tế ca ngợi ạ. 찬미라는 것은 찬양이잖아요. 그죠? Ca ngợi tức là thánh ca.
제사는 하나님께 드리는 거예요. Sinh tế là cái dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ. 우리가 찬양하는 것은 Cái việc mà chúng ta ca ngợi Đức Chúa Trời 예, 단지 노래 부르는 게 아닙니다. nó chỉ không phải chỉ đơn thuần là chúng ta hát bài hát 하나님께 드리는 제사가 되는 거예요. mà nó trở thành sinh tế dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ. 그래서 초대교회 성도들도 Nên kể cả các tín hữu ở trong hội thánh đời đầu 시와 찬미와 신령한 노래를 불렀습니다. cũng đã hát thì thiên thánh ca và những linh khúc 여기 시는 시편을 가리키는 거예요. Thi thiên là thi thiên đấy ạ. 아, 여기 시는 시편을 가리키는 거예요. Thi thiên đấy ạ. 이 초대교회 성도들은 시편을 묵상하면서 Khi mà các tín hữu ở trong hội thánh đời đầu suy ngẫm về thi thiên 하나님께 예배를 드렸고, thì đã dâng lễ lên cho Đức Chúa 여기 Trời ạ. 찬미는 찬양이고, Thánh ca 그래서 여기다가 이제 곡을 붙인, 시에다가 곡을 붙인 것이 찬양이잖아요. người ta gắn thêm nhạc, ghép thêm nhạc vào thơ thì là thành thánh ca 그리고 신령한 노래. và những linh khúc 노래는 노래인데 신령한 노래입니다. mặc dù là những cái khúc hát nhưng mà là những khúc hát thiêng liêng 모든 노래들이 모든 음악이 하나님께 영광을 돌리는 게 아니고요. không phải là mọi âm nhạc, mọi bài hát thì đều là dâng sự vinh quang lên cho Đức Chúa Trời đâu ạ. 일단 찬양은 가사가 중요하고 Ở trong thánh ca thì quan trọng là lời bài hát 또 마음이 들어가야 되고 và phải có tấm lòng của mình chứa đựng vào trong đó 또 nữa 가사를 묵상하는데 방해 요소가 없어야 됩니다. và phải không có yếu tố cản trở trong việc mình suy ngẫm lời thánh ca. 예를 들어 멜로디가 너무 강하면 Ví dụ như nếu như mà cái giai điệu của bài hát quá mạnh 그 멜로디에 의해서 막 감정이 격양이 될 수 있어요. thì cái cảm xúc của mình nó có thể bị ảnh hưởng bởi cái giai điệu đó 그렇죠? đúng không ạ? 그 가사에 집중할 수 있는 멜로디가 필요하고 Mình cần có một cái giai điệu làm sao cho mình có thể tập trung vào cái lời ca. 또 요즘에는 찬양을 랩으로 하는 것도 있더라고요. Thậm chí dạo gần đây còn có rap bằng thánh ca bằng cái hình thức là rap 예, 들어보셨어요? Mọi người đã từng nghe bao giờ 그런 chưa? 거는 좀 이제 마음이 불편해요. Những cái đó thì làm cho lòng mình cảm thấy khó chịu 근데 여기 노래는 노래인데 신령한 노래라고 Ở 그랬잖아요. đây đã nói là mặc dù là bài ca nhưng mà là một linh khúc 그리고 19절 뒷부분에 보면은 Ở phần cuối của câu 19 주께 노래하며 찬송하며 ở đây có nói là hãy hết lòng ca hát chúc tụng Chúa. 예, 주님께 노래하는 거죠. Tức là mình phải ca ngợi cho Chúa. 예, 찬양은 내가 찬양을 부르지만 Mặc dù chúng ta hát thánh ca 듣는 대상이 있습니다. nhưng mà có đối tượng lắng nghe ở đây 주님이 들으시는 거예요. Đấng lắng nghe ở đây là Đức Chúa Trời 그래서 가장 먼저 들으시는 분이 주님이시고 Đấng đầu tiên lắng nghe ở đây là Đức Chúa Trời 주님은 우리의 찬양을 듣기 원하셔요. Chúa muốn lắng nghe sự ca ngợi của chúng ta. 그래서 우리에게 찬양하라고 말씀하신 Bởi vậy nên 겁니다. Chúa mới nói với chúng ta là hãy ca ngợi 그리고 여기 너희의 마음으로 주께 노래하며 찬송하며 Và ở đây đã nói là hãy hết lòng ca hát chúc tụng Chúa. 예, 마음이라는 것이 들어가야 되겠죠? Phải có tấm lòng ở trong này 예. 에베소서 1장을 한번 Chúng 보시죠. ta cùng mở sách Ephesos đoạn 1 에베소서 1장 Ephesos đoạn 1 14절입니다. câu 14 이는 우리의 기업의 보증이 되사 그 얻으신 것을 구속하시고 그 영광을 찬미하게 하려 하심이라. Đấng ấy là bảo chứng của cơ nghiệp chúng ta cho đến khi những người thuộc về Ngài nhận được sự cứu chuộc để ca ngợi vinh quang của Ngài. 예, 이 복음에 대한 내용이거든요. Ở đây là nội dung về tin lành 여기 13절에 보시면은 Như ở câu 13 그 안에서 너희도 진리의 말씀 곧 너희의 구원의 복음을 듣고 그 안에서 또한 믿어 약속의 성령으로 인치심을 받았으니. Trong Ngài anh em là người đã nghe lời chân lý, là tin lành mà anh em được cứu rỗi. Cũng trong Ngài anh em đã tin và được đóng ấn bằng Đức Thánh Linh như lời hứa. 하나님 말씀으로 이제 구원을 받는데요. Mình đã nhận được sự cứu rỗi bởi lời của Đức Chúa Trời 14절에는 이제 구원해 주신 이유가 나오는 거예요. Ở trong câu 14 có nói đến lý do mà Chúa cứu vớt chúng ta. 우리를 구원해 주신 이유는 여러 가지가 있잖아요. Có nhiều lý do mà Đức Chúa Trời cứu vớt chúng ta 근데 đúng không ạ? 14절에서 말씀하시는 구원의 이유는 Nhưng mà cái lý do về sự cứu rỗi mà Chúa ban cho chúng ta được nói đến ở câu 14 này. 그의 영광을 찬미하게 하려 하심이라. Đó là để chúng ta được tham dự vào trong vinh quang để chúng ta có thể ca ngợi vinh quang của Ngài 그러니까 찬양하는 것이 얼마나 중요한 Bởi 겁니까? vậy nên cái sự ca ngợi là cái điều quan trọng biết bao 예, 이 찬양은 단지 그냥 노래가 아닙니다. Sự ca ngợi nó không phải chỉ đơn thuần là một bài hát 예, 찬양은 너무너무 중요한 거예요. 성경에서 Ở 보면. trong sách Kinh Thánh rất xem trọng sự ca ngợi 에스라 2장을 한번 Chúng 찾아보세요. ta cùng mở sách Esra đoạn 2 구약 성경도 신약 성경도 Ở trong sách Cựu Ước hay Tân Ước 이 찬양에 대해서
많이 나옵니다. Có nói nhiều đến thành ca ngợi à? Sự ca ngợi à? 에스라, 느헤미야, 에스더 연결돼 있죠? Esra, Nehemi và Êxê-tê có liên kết với nhau đúng không ạ? 욥기 전에 있습니다. 욥기 Ở 전에. trước sách Gióp ạ. 기억해 두시면은 금방 찾을 수 Mọi người 있어요. mà nhớ thì chúng ta sẽ tìm ngay được ạ. 에스라 2장. Esra đoạn 2 ạ. 구약 성경 712페이지입니다. Trang 515 ở trong Cựu Ước ạ. 에스라는 바벨론 포로 시대에 쓰여진 성경이잖아요. Sách Esra được ghi chép ở trong thời bị bắt làm tù binh sang Babylon ạ. 네. 바벨론에 포로 잡혀갔던 이스라엘 백성들이 70년 만에 다시 예루살렘으로 돌아옵니다. Dân Israel sau khi bị bắt làm tù binh ở Babylon sau 70 năm đã quay trở về Jerusalem ạ. 네. 여기 2장에는요. Ở trong đoạn 2 này ạ. 예루살렘으로 돌아오는 사람들의 명단이 기록되어 Ở trong này 있는데 có ghi chép đến danh sách của những người quay trở lại Jerusalem ạ. 여기 2장에 보면 쭉 누가 돌아왔는지 명단이 기록되어 있잖아요. Ở trong đoạn 2 liên tục ghi chép về danh sách của những người quay trở lại Jerusalem ạ. 네, 41절에 보시면요. Ở trong câu 41 ạ. 노래하는 자들은 아삽 자손이 128명이요. Những ca sĩ gồm có con cháu của Asaph, tất cả là 128 người. 예, 여기 특별히 노래하는 자들이 돌아왔습니다. Và đặc biệt trong số này là có những ca sĩ, những người ca hát quay trở lại ạ. 찬양대요, 찬양대. Là người trong đội thánh ca đấy ạ. 이 성전에서 Ở trong đền thờ ạ. 봉사하는 사람들 중에요. Trong số những người phục vụ ở trong đền thờ ạ. 거기 찬양대가 있었습니다. Ở trong đó thì có người trong đội thánh ca. 그래서 이 아삽은 레위 자손이거든요. Asaph là con cháu của người Levi ạ. 레위 자손은 Con cháu của Levi 성전에서 하나님의 일을 봉사하는 사람들이에요. là những người phục vụ trong đền thờ của Đức Chúa Trời ạ. 특별히 아삽은 찬양하는 일을 맡은 사람입니다. Đặc biệt Asaph là người đảm nhận hát ca ngợi ạ. 노래하는 사람들. Là người hát ca. 특별히 하나님을 이 찬양하는 음악을 맡아서 봉사하는 사람들이 있었다는 거예요. Đặc biệt ở đây tức là có những người đảm nhận riêng cái việc là hát ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 이 찬양이란 것이 얼마나 중요한 겁니까? Bởi vậy cái việc mà hát thánh ca, hát ca ngợi ở đây là điều quan trọng biết bao ạ. 이 에스라에 기록된 사람들 Những người mà ghi chép Esra này ạ. 단순히 예루살렘에 돌아온 게 아니에요. Không 단순히 phải chỉ đơn thuần là quay trở lại Jerusalem ạ. 돌아와서 뭐 했어요? Họ quay trở lại họ còn làm gì đấy ạ? 성전을 만들었습니다. Họ đã làm đền thờ ạ. 성전을 재건했습니다. Họ đã xây dựng tái thiết lập đền thờ ạ. 그리고 뒤에 보면 느헤미야도 Và 나오는데 phía đằng sau có nói đến Nehemi nữa ạ. 느헤미야는 돌아와서 성벽을 만들었습니다. Nehemi đã quay trở lại và xây dựng lại tường thành ạ. 그 쉽게 만든 게 아니에요. Cái đấy không phải là xây dựng một cách dễ dàng đâu ạ. 주변에는 대적자들이 많이 Xung 있었어요. quanh có rất là nhiều những người đối đầu ạ. 그래서 손에 칼을 차고 Bởi vậy nên trên tay họ phải cầm con dao. 그 경계하면서 성벽을 재건했단 말이에요. Họ vừa cầm dao, vừa cảnh giác và một tay vừa xây dựng cái đền thờ lại ạ. 그러니까 아주 그 위급한 상황이고 Tức là cái hoàn cảnh đó của họ là một cái hoàn cảnh rất nguy cấp ạ. 일손이 많이 부족한 상황인 거예요. Là cái thời điểm mà rất thiếu người làm công ạ. 일할 게 많으니까요. Bởi vì là có nhiều cái phải làm ạ. 그런데 그 한편에는 찬양하는 사람들이 Nhưng mà 있었어요. một phía lại có một cái đội là đang hát thánh ca. 그러니까 이 찬양이 중요하지 않다면은 Nếu như mà cái việc ca ngợi này không quan trọng ạ, 사람들을 빼가지고 찬양을 시킬 이유가 thì 없잖아요. không có chuyện là người ta để ra riêng một đội để hát thánh ca. 아, 노래 그만 부르고 여기 와서 일이나 해 Ôi 이러지 đừng có hát 않겠어요? vớ vẩn ngoài đấy nữa, vào đây là xây dựng đi. 근데 그렇지 않았어요. Nhưng mà họ không có làm như vậy ạ. 찬양 맡은 사람 찬양만 했어요. Những cái người mà đảm nhận hát thánh ca thì chỉ ở đó hát thánh 아니 ca. 물론 이제 같이 일도 했겠죠. Đương nhiên là chắc họ cũng giúp đỡ ạ. 근데 이 찬양을 통해서 Nhưng mà thông qua cái sự ca ngợi này ạ, 이스라엘의 신앙적인 마음을 불러일으켰던 겁니다. mà đã thổi dậy cái lòng đức tin cho dân Israel ạ. 예. 역대상 9장도 한번 Chúng 보세요. ta cùng mở 역대상 sách Sử Ký Nhất đoạn 9 ạ. 역대상 Sử Ký Nhất đoạn 9 ạ. 역대상 9장 Sử Ký Nhất đoạn 9 ạ. 33절입니다. Câu 33. 또 찬송하는 자가 있으니 곧 레위 족장이라 저희가 골방에 거하여 주야로 자기 직분에 골몰함으로
다른 일은 하지 아니하였더라. Đây là những người có nhiệm vụ ca hát, họ đều là trưởng gia tộc người Lê-vi, vẫn ở trong các phòng ốc và được miễn các công việc khác vì họ phục vụ ngày đêm. 예, 여기 찬양하는 레위 지파들이 나오죠. Ở trong này có nói đến những người thuộc gia tộc Lê-vi là những người đảm nhận nhiệm vụ ca hát. 예, 이 찬양만 맡아서 하는 거예요. Họ chỉ đảm nhận cái việc ca hát thôi ạ. 주야로 자기 직분에 골몰했습니다. Ở đây có nói rằng là những người có nhiệm vụ ca hát 예, 골몰하다는 것은 và được miễn các công việc khác ạ. 마음과 정신을 다 쏟아서 Trong 거기에 tiếng Hàn ạ. 예, 거기에 깊게 빠져 있는 것을 말하는 거예요. Trong tiếng Hàn thì có từ sử dụng cái từ đó là từ chuyên tâm mải mê ca hát ạ. Cái từ chuyên tâm mải mê ca hát tức là dồn hết tâm trí vào một việc nào đó và hoàn toàn đắm chìm trong cái việc đó ạ. 찬양대는 왜 이렇게 연습이 많을까요? Tại vì sao đội thánh ca lại luyện tập nhiều như vậy ạ? 보면 맨날 연습하고 있는 게 찬양대. Để ý thì thấy là ngày nào cũng luyện tập ạ. 예. 그런데 이 찬양이 중요한 거예요. Nhưng mà sự ca ngợi là điều quan trọng đấy ạ. 여기 찬양하기 위해서 따로 세워졌던 레위 사람들도 찬양에 골몰했습니다. Kể cả những người Lê-vi được đặt riêng ra để phục vụ trong công tác hát ca ngợi ạ, cũng đã chuyên tâm mải mê phục vụ ạ. 그리고 이 찬양을 계속 가르쳤거든요. Và họ liên tục dạy thánh ca ạ. 역대상 25장입니다. Sách Sử Ký Nhất đoạn 25 ạ. 20 25장 Đoạn 25 7절 câu 7 ạ. 저희가 모든 형제 곧 여호와 찬송하기를 배워 익숙한 자의 수요가 288이니라. Họ luôn cùng với anh em mình tập luyện ca ngợi Đức Giê-hô-va. Tổng số người thông thạo việc ca hát là 288 người. 예, 그냥 아무나 찬양대 세운 게 아니고요. Không phải là họ lập bất cứ ai làm người hát ca ngợi đâu ạ. 연습한 거예요, 연습. Mà họ phải luyện tập ạ. 그리고 찬송을 배운 거예요. Và họ phải học thánh ca ạ. 우리 보니까 찬송을 이렇게 많이 배워야 됩니다. Theo thầy thấy là chúng ta phải học thánh ca nhiều ạ. 우리 보통 이 찬송가에 있는 우리가 자주 부르는 찬송은요. Những cái bài thánh ca mà chúng ta thường xuyên hát ạ. 다 아셔야 돼요. Thì chúng ta phải biết ạ, biết hết ạ. 우리가 매주 또 모임 때마다 Mỗi buổi nhóm, mỗi tuần ạ. 성경을 배우잖아요. Chúng ta đều học sách Kinh Thánh đúng không ạ? 예, 성경을 모르면은 신앙생활 어떻게 하는지 알 수 없죠. Nếu như không biết Kinh Thánh thì làm sao chúng ta biết được rằng thực hiện đời sống đức tin như thế nào ạ? 찬양도 마찬가지예요. Kể cả đối với thánh ca cũng vậy ạ. 찬양도 배워야 돼요. Chúng ta cũng phải học thánh ca. 찬양을 많이 알고 있어야 됩니다. Chúng ta phải biết nhiều thánh ca. 찬양에 익숙해져야 됩니다. Chúng ta phải trở nên thân thuộc với thánh ca. 이 찬양은 하나님이 원하시는 거예요. 찬양하길 원하십니다. Đức Trời mong muốn chúng ta ca ngợi ạ. 무디가 Moody ạ, 미국에서 가장 전도를 많이 한 사람이에요. là người truyền giảng nhiều nhất ở Mỹ ạ. 엄청나게 많은 사람에게 복음을 Ông đã 전했습니다. truyền giao tin lành cho rất nhiều người ạ. 그런데 이 무디가요. Nhưng mà Moody ạ, 이 무디의 설교가 칼같이 날카로웠습니다. người ta nói rằng lời thuyết giảng của Moody sắc bén như dao ạ. 그런데 사람들의 마음이 열리질 않으니까 Nhưng mà bởi vì lòng người ta không có chịu mở ra, 이 칼 같은 설교가 안 들어가는 거예요. nên là lời của Chúa giống như dao sắc bén này lại không đi vào trong lòng 그래서 của người đó ạ. 무디가요. 찬송하는 사람, Nên là lúc đó mục sư Moody ạ, 찬양 사역자를 찾았어요. đã đi tìm người mà đảm nhận việc hát thánh ca. 그리고 생키라고 하는 사람 만났죠. Lúc đó thì mục sư Moody đã gặp được một người tên là Sankey 이 ạ. 생키가 노래를 너무 잘하는 거예요. Và Sankey thì hát rất là giỏi ạ. 그래서 생키를 찾아가서 같이 일하자고 그랬잖아요. Và mục sư đã tìm đến với Sankey và nói chúng ta hãy cùng làm việc. 같이 복음을 전하자고 Chúng ta 했습니다. hãy cùng truyền giao tin lành. 그래서 이 사람들이 말하기를요. Và người ta nói rằng ạ, 무디의 설교는 칼 같았고 lời giảng của Moody giống như dao ạ. 생키의 찬양은 Còn thánh ca của Sankey 사람들의 마음을 여는 열쇠와 같았다. giống như chiếc chìa khóa mở tấm lòng của con người. 그러니까 이 생키가 찬양을 부르니까요. Khi mà Sankey hát thánh ca, 사람들의 마음이 확 열리는 거예요. lòng của con người đã được mở ra. 그 열린 마음으로 이 설교를 들으니까 Và khi mà được nghe trong trạng thái lòng đã được mở ạ, 그 칼 같은 설교가 들어가는 거죠. 그죠? thì lời bài giảng giống như chiếc dao đó, sắc bén đó đã đi vào tận trong lòng ạ. 그 찬양이 중요한 거예요. Nên là sự ca ngợi rất là quan trọng ạ. 무디가 100억 명한테 아니 무디가 1억 명한테 전도했을 겁니다. Có lẽ rằng ạ, Moody đã truyền giảng cho khoảng 100 triệu người ạ. 미국에서 가장 전도를 많이 한 사람인데 Ông là người truyền giảng nhiều nhất ở Mỹ ạ. 생키가 없었다면 Nhưng nếu như không có Sankey ạ, 그
그렇게 많이 전도하지 못했을 거예요. thì có lẽ rằng ông đã không có thể truyền giảng được nhiều như vậy ạ. 생기가 있어야 되는 거예요. Phải có 생기 ạ. 그 얼마나 중요합니까, 찬양이? Nên là cái việc mà hát ca ngợi là điều quan trọng biết bao ạ. 우리가 찬양할 것이 많이 있어요. Có rất nhiều cái để chúng ta ca ngợi ạ. 우리가 이 자연 만물을 보더라도 Kể cả nhìn vào muôn vật ạ, 하나님을 찬양할 수 있고 chúng ta cũng có thể ca ngợi được Chúa Trời ạ. 또 하나님의 그 은혜를 생각할 때도 Kể cả khi mà chúng ta suy nghĩ đến ân điển của Đức Chúa Trời ạ, 찬양이 나옵니다. chúng ta cũng có thể tuôn đổ ra lời ca ngợi ạ. 찬양할 것들이 많이 Có rất 있습니다. nhiều cái để chúng ta ca ngợi ạ. 시편 145편을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 145 ạ. 시편 145편입니다. Thi Thiên đoạn 145 ạ. 3절 Câu 3. 같이 읽어볼까요? Chúng ta cùng đọc ạ. Đức 여호와는 Giê-hô-va thật vĩ đại 광대하시니 và đáng 크게 ca ngợi. 찬양할 Sự vĩ đại 것이라. vô cùng của 그의 Ngài không ai 광대하심을 thấu hiểu được. 측량치 못하리로다. 예, 여호와의 광대하심을 볼 때도 Kể cả khi mà chúng ta nhìn vào sự vĩ đại của Đức Giê-hô-va, 찬양이 나오는 거예요. chúng ta cũng tuôn đổ ra sự ca ngợi ạ. 이 시편 1편은요. Ở trong sách Thi Thiên đoạn 1 ạ, 무슨 내용이 ở 있습니까? trong đó có nội dung gì đấy ạ? 복 있는 사람은 Ở trong đó có nói là những người được phước ạ. 복 있는 사람 어떻게 해요? Những người được phước thì phải như thế nào ạ? 하나님의 말씀을 주야로 묵상하는 자라고 했습니다. Ở trong đó có nói rằng những người được phước là những người vui thích về luật pháp của Đức Giê-hô-va, 그 suy ngẫm về luật pháp ấy ạ. 시편의 시작은 말씀으로 시작이 되고 Sự bắt đầu của Thi Thiên là lời của Chúa ạ. 시편의 마지막은 뭘로 끝납니까? Và sự kết thúc của Thi Thiên là cái gì ạ? 호흡이 있는 자마다 여호와를 찬양할지어다. Có hô hấp hãy ca ngợi Đức Giê-hô-va. 150편에 Ở trong đoạn 145. 찬양으로 끝나는 đoạn 거예요. 150 ạ. 찬양으로 끝나는 겁니다. Kết thúc bằng sự ca ngợi ạ. 그러니까 우리가 말씀으로 구원을 받죠. Chúng ta nhận được sự cứu rỗi bằng lời của Chúa đúng không ạ? 말씀으로 신앙을 배웁니다. Chúng ta học được lời của Chúa bằng đức tin ạ. 그리고 그 결과로 Và với kết quả 하나님을 đó 찬양하는 거예요. mà chúng ta ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 찬양이 중요합니다. Sự ca ngợi là điều quan trọng ạ. 우리가 하나님의 놀라우심을 발견할 때 Khi mà chúng ta phát hiện được sự kinh ngạc của Đức Chúa Trời ạ, 찬양할 수 있습니다. thì chúng ta có thể ca ngợi ạ. 하나님은 얼마나 크신 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng to lớn biết bao ạ. 왜 하나님은 우주를 이렇게 크게 Tại vì 만드셨습니까? sao Đức Chúa Trời lại tạo ra vũ trụ rộng lớn như thế này ạ? 이 우리가 살고 있는 태양계 있죠, 태양계. Ở trong hệ mặt trời mà chúng ta đang sống ạ. 태양을 중심으로 돌고 있는 행성들이 있습니다. 8개인가요? Và có khoảng 8 hành tinh đang quay xung quanh mặt trời đúng không ạ? 그게 태양계라고 그러죠. Và đó được gọi là hệ mặt trời ạ. 우리 지구는 태양계의 세 번째 행성이죠. Trái đất của chúng ta là hành tinh thứ 3 trong hệ mặt trời đúng không ạ? 이 태양계 끝까지 우주선을 날려 보내면요. Nếu như mà phóng tàu vũ trụ, tàu con thoi vào trong điểm cuối của hệ mặt trời ạ, 며칠 걸릴까요? thì mất bao nhiêu ngày đấy ạ? 지구에서 우주선을 쏘아가지고 Từ trái đất phóng tàu con thoi đi 태양계 끝까지 가는데 cho 며칠 đến cái 걸릴까요? nơi điểm kết của hệ mặt trời là mất bao nhiêu ngày đấy ạ? 수금지화 목토 천해. Đến cái hành tinh cuối cùng của hệ mặt trời 해왕성까지 가는데 là đến cái hành tinh cuối cùng ạ, 10년 걸려요. 10년. thì mất những 10 năm đấy ạ. 10년 걸려요. Mất 10 năm đấy ạ. 우주선의 속도가 얼마나 빠르냐면 5만 km입니다. 시속. Và cái tốc độ của tàu con thoi nó nhanh biết bao ạ, là 50.000 km/h đó ạ. 비행기가 1000km 시속. Máy bay chỉ có vận tốc là 1.000 km/h thôi ạ. 비행기보다 50배 빠른 게 우주선이에요. Cái mà nhanh hơn máy bay đó gấp 50 lần đó là tàu con thoi đấy ạ. 50배. Hết gấp 50 lần đấy ạ. 그렇게 빠른 우주선을 타고도 10년 걸려요. 태양계를 보러 Kể cả là 태양계 đi 끝까지 가는데. kể cả là đi tàu con thoi với vận tốc nhanh như vậy ạ, thì cũng mất đến tận 10 năm mới có thể đi đến điểm cuối của hệ mặt trời ạ. 그게 얼마나 넓은 거예요. Nên là vũ trụ của chúng ta là to lớn biết bao ạ. 태양계만 해도 이게 작은 게 아니에요. 얼마나 넓은지 몰라요. Ở trong hệ mặt trời của chúng ta nó lớn biết bao chứ không phải nhỏ đâu ạ. 태양계보다 넓은 개념이 은하계입니다. 은하계. Và cái khái niệm lớn hơn hệ mặt trời đó là ngân hà. 우주선을 타고 은하계 끝까지 가려면 Để đi đến điểm cuối của ngân hà, giải ngân hà bằng tàu con thoi ạ, 얼마나 걸릴까요? thì mất bao nhiêu lâu đấy ạ? 1억 5천만 년. Mất khoảng 1,5 tỷ năm ạ. 1억 1 1억. tỷ 50 năm ạ. 1억이니까 못 잠.
150 năm ạ. 못 참지우. 못 참지우 아니에요? 150 triệu năm ạ. 1억 년이 넘어요. Mất hơn 100 năm đấy ạ. 빛이 속도가요. 초속 30만 킬로미터예요. Và tốc độ của ánh sáng đó là 300.000 km/h ạ. 빛은요. 1초에 지구를 7바퀴 반을 돌아요. Tức là chỉ trong 1 giây thôi ạ, ánh sáng có thể quay vòng quanh trái đất của chúng ta với đó là hơn 7,5 vòng ạ. 그러니까 빛은 엄청 빠르잖아요. Tức là ánh sáng thì rất là nhanh đúng không ạ? 근데 빛이 은하계 끝까지 가는데 Nhưng mà để mà ánh sáng có thể đi đến điểm cuối của dải ngân hà 10만 년이 걸려요. thì mất khoảng 100.000 năm ạ. 그러니까 은하계가 얼마나 넓은지 몰라요. Nên là cái dải ngân hà của chúng ta nó lớn biết bao ạ. 근데 우주에는 이 은하계가 Nhưng ở trong vũ trụ ạ thì những cái dải ngân hà như thế này ạ. 천억 개의 은하가 있다고 그래요. 천억. Thì người ta nói là có khoảng hàng trăm tỷ ngân hà. 그러니까 하나님은요 얼마나 크신 분인지 몰라요. Thế là Đức Trời là đấng to lớn biết bao đấy ạ. 여호와는 광대하신 거예요. Đức Trời là đấng thật vĩ đại ạ. Ngài là đấng vĩ đại. 야, 우리가 사는 이 우주가 얼마나 넓습니까? Vũ trụ mà chúng ta đang sống nó to lớn biết bao ạ. 얼마나 넓은지 사람이 측량이 안 돼. To lớn đến mức mà con người chúng ta không có thể ước lường được ạ. 태양계도 작은 게 아니야. 너무 Hệ mặt trời 넓어. cũng không phải nhỏ đâu, nó rất là lớn ạ. 하나님이 왜 우주를 이렇게 크게 만드셨어요? Tại vì sao Đức Trời lại tạo ra vũ trụ to lớn như vậy ạ? 왜 그렇게 크게 만드셨습니까? Tại vì sao Đức Trời lại tạo ra nó to lớn như vậy ạ? 하나님의 광대하심을 보여주시는 거예요. Để cho chúng ta thấy được sự vĩ đại của Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 우주보다 크시거든요. Đức Trời là đấng to lớn hơn cả vũ trụ ạ. 하나님은 정말 크신 Đức Trời là 분이구나. đấng thực sự to lớn ạ. 147편 Chúng ta mở đoạn 149, đoạn 147 ạ. 5절입니다. Câu 5 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 우리 Chúa chúng 주는 con thật vĩ đại, 광대하시며 có quyền 능력이 năng vô hạn, 많으시며 sự 그 thông 지혜가 sáng Ngài vô 무궁하시도다. cùng vô tận. 예, 주님은요 능력이 광대하시고 Chúa là đấng có quyền năng vĩ đại ạ, vô hạn ạ. 지혜가 끝이 없으셔요. Sự khôn ngoan của Ngài thì vô hạn ạ. 그러니까 주님께 물어보면 되죠. Nên chúng ta chỉ cần hỏi Chúa đúng không ạ? 주님께 도움을 구하면 되죠. Chúng ta chỉ cần tìm cầu sự giúp đỡ của Chúa đúng không ạ? 주님은 모르시는 게 하나도 없어요. Không có điều gì là Chúa không biết ạ. 크기만 넓은 게 아니고요. Không phải Ngài chỉ rộng lớn về độ lớn đâu ạ. 예, 지혜가 무궁하시고 능력이 무궁하신 분이에요. Quyền năng và sự khôn ngoan của Chúa còn vô tận ạ. 그게 우리 주님입니다. Đó là Chúa của chúng ta đây ạ. 145편 Đoạn 145 ạ. 8절입니다. Câu 8 ạ. 여호와는 은혜로우시며 자비하시며 노하기를 더디하시며 인자하심이 크시도다. Đức Giê-hô-va luôn ban ơn hay thương xót, chậm nóng giận và đầy nhân từ. 주님은 인내가 광대하셔서 Chúa là đấng có sự nhân từ rộng lớn ạ. 이 죄를 당장 심판하시지 않으셔요. Nên là Ngài không có phán xét tội lỗi luôn ạ. 예, 끝까지 기다려 주십니다. Mà Ngài trông đợi đến cuối cùng ạ. 회개하기를 기다려 주셔요. Ngài chờ đợi cho đến khi ăn năn ạ. 주님은 인내가 광대하시고 Sự trông đợi, sự nhân từ của Chúa 또 là 주님은 vĩ đại ạ. 사랑이 광대하시잖아요. Và Chúa cũng có tình yêu thương quảng đại ạ. 주님의 사랑에 모든 사람이 다 들어갑니다. Tình yêu thương của Chúa là bao gồm của tất cả tình yêu thương mọi người trong đó ạ. 어떠한 악인도 Kể cả một người ác nào đi nữa ạ, 주님은 다 사랑하셨어요. thì Chúa cũng đã đều yêu thương ạ. 십자가에서 주님이 돌아가신 것은요. Việc mà Chúa qua đời ở trên thập tự giá, 어떠한 악인도 거기 다 포함이 되는 거예요. cho dù là một người ác nào cũng đều được bao gồm trong đó. 당연히 우리의 모든 죄도 Và đương nhiên là mọi tội lỗi của chúng ta 주님의 사랑 속에 다 들어가고 đều được bao gồm trong tình yêu thương của Chúa đó ạ. 우리의 인생도 Kể cả cuộc đời 주님의 của chúng ta 사랑 안에 들어가 cũng 있습니다. được bao gồm trong tình yêu thương của Chúa ạ. 주님은 이 사랑이 무한하신 분이에요. Tình yêu thương của Chúa là vô hạn ạ. 그 사랑을 깨달을 때 Khi mà mình nhận biết được tình yêu thương đó ạ, 하나님을 찬양할 수 있죠. thì chúng ta có thể ca ngợi Đức Chúa Trời đúng không ạ? 우리가 주님의 은혜를 깨달을 때도 찬양할 수 Kể 있습니다. cả khi mà chúng ta nhận biết tình yêu thương của Chúa, chúng ta có thể ca ngợi ạ. 찬송가에 보면은 Ở trong bài thánh ca, 이 베트남 찬송가에는 없는 것 ở 같아요. trong thánh ca tiếng Việt thì không có bài này ạ. 이런 찬송이 있어요. Có bài thánh ca như thế này ạ. 날 위하여 십자가에 중한 고통 받으사 Vì tôi Ngài chịu đau khổ nặng nề trên thập tự giá. 대신 죽은 주 예수의 사랑하신 은혜요. Ân điển về tình yêu của Chúa Giêsu đã chết thay tôi. 보배로운 피를 흘려 영영 죽을 죄에서 Ngài đã đổ huyết máu để cứu vớt tôi khỏi tội lỗi đời đời.
구속함을 받은 우리 어찌 찬양 안 할까? Chúng ta đã được cứu chuộc, sao chẳng ngợi ca Cha được. 이 마지막 후렴구에는 Ở cái phần điệp khúc ở phần cuối 어찌 찬양 안 할까? 이 구절이 계속 nó là 반복됩니다. cái câu lặp lại cái từ là sao chẳng ca ngợi Cha được. 예, 하나님의 은혜를 깨달을 Khi 때 mà chúng ta nhận biết được tình yêu thương và ân điển 우리가 của Đức Chúa Trời 구원받을 때만 그 은혜를 깨닫는 게 không 아니잖아요. phải là chúng ta chỉ nhận biết được cái ân điển đó khi mà mình nhận được sự cứu 그 rỗi 신앙생활 하면서 늘 하나님의 사랑을 우리가 깨닫는데 Trong lúc thực hiện đời sống đức tin, chúng ta liên tục nhận biết tình yêu thương của Đức Chúa Trời 그 어떻게 찬양을 안 하겠습니까? Vậy thì làm sao mà chúng ta lại không có thể ca ngợi được 찬양이 저절로 나오는 거예요. Cái sự ca ngợi nó sẽ tự động trào dâng ra 너무 기쁘기 때문에, vì rất là vui 너무 감사하기 rất 때문에 là cảm tạ 찬양 안 할 수가 없어요. nên không thể không ca ngợi được 찬양은 구원받은 사람의 마땅한 것입니다. Sự 마땅한. ca ngợi là điều phải đáng đối với người đã nhận được sự cứu rỗi 찬송하리로다 우리 주 예수 그리스도의 아버지께서 Hãy ca ngợi Đức Chúa Trời cùng Đức Chúa Giêsu là Cha của chúng ta. 베드로전서에 보면 찬송하리로다 이런 말씀이 Ở 있어요. trong sách Phi-e-rơ có nói là chúc tụng Đức Chúa Trời Cha của chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ 마음에 감동이 된 거예요. Trong lòng của mình được cảm động 하나님의 은혜로 마음이 감동이 됐기 Lòng mình 때문에 được cảm động bởi Đức Chúa Trời 찬송하리로다 외치는 Nên là 겁니다. mới chúc tụng 이 찬양은 ca ngợi 음정 박자도 중요하지만 Mặc dù trong cái bài thánh ca thì cái nhịp điệu và âm vực cũng quan trọng 그러니까 노래를 잘하는 거 중요하지만요. Mặc dù cái việc hát giỏi cũng quan trọng 예, 더욱 중요한 거는 Nhưng mà cái quan trọng hơn ở đây 부르는 사람의 đó 마음이잖아요. là tấm lòng của người ca ngợi 그 찬양 가사의 내용이 내 마음에 탁 들어와서 터치가 돼야 됩니다. 감동이 돼야 됩니다. Lời của bài thánh ca đó phải thực sự đi vào trong lòng của chúng ta và chạm đến lòng của mình và làm cho mình được cảm động 그게 진정한 찬양이잖아요. Thì đó mới gọi là sự ca ngợi thực sự 입으로만 가사 부르는 게 아니에요. Chứ không phải là mình chỉ dùng môi miệng để hát cái lời bài hát 예, 마음으로 불러야 됩니다. Mình cần phải hát bằng tấm lòng 이 찬송가의 모든 가사는 Mọi lời bài hát trong thánh ca 성도들의 마음이잖아요. 성도들의 đều là 마음입니다. tấm lòng của các tín hữu 구원받은 성도들이 그 가사를 작사한 거예요. Là những tấm lòng của những người đã nhận được sự cứu rỗi đã viết lại lời đó 구원받은 성도들의 마음입니다. 그게 그 Đấy 안에. chính là tấm lòng của những người đã nhận được sự cứu rỗi 우리가 같은 믿음의 마음을 가졌으니 Chúng ta đã nhận được cùng một đức tin 우리 구원받은 사람의 마음은요 다 tấm 같아요. Tấm lòng của cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi đều giống nhau 1000년 전에 구원받았던 사람, 2000년 전에 구원받았던 사람의 마음과 우리가 같습니다. Tấm lòng của người nhận được sự cứu rỗi cách đây 1000 năm hay cách đây 2000 năm đều giống với chúng ta 똑같은 은혜를 받았고요. Cùng đã nhận được ân điển này 똑같은 은혜를 찬양하며 Cùng 살아갑니다. đã ca ngợi ân điển này mà sống 그러니까 이 찬송가를 우리가 부르면 내 마음에 감동이 있다니까요. Bởi vậy nên khi mà chúng ta hát ca bằng những bài thánh ca này trong lòng của chúng ta cũng nhận được cái sự đồng cảm và sự cảm động tương tự 찬송은 마음으로 부르는 거예요. Thánh ca là chúng ta hát bằng tấm lòng 그래서 그 묵상을 해야 됩니다. Bởi vậy nên chúng ta phải suy ngẫm cái lời thánh ca 이 찬송 그 시편을 읽다 보면은 셀라라는 단어가 나오죠. 셀라. Khi mà chúng ta hát thánh ca thì đôi lúc trong bài thánh ca có từ Sê-la đúng không ạ? 셀라 들어보셨죠? Mọi người đã từng nghe cái từ Sê-la 두 가지 đúng không 의미가 ạ? 있습니다. Nó có hai ý nghĩa 예, 셀라는 음을 높이다라는 의미가 있고, Một cái nghĩa là đó là nâng tông lên cao ạ 예, 뭔가 강조하라는 얘기죠. Tức là ý là hãy nhấn mạnh đoạn này 그리고 잠시 쉬다라는 뜻도 있어요. Và nó cũng có nghĩa là nghỉ một chút 예, 하나님을 찬양할지어다 셀라 이러면 잠깐 쉬는 거예요. Khi mà hát ngợi ca Đức Chúa Trời có từ Sê-la tức là mình nghỉ một chút 왜 쉽니까? Tại vì sao lại nghỉ một chút 묵상하라는 Đó là 얘기거든요. để mình suy ngẫm 그 생각하는 거 거기서. Để mình suy ngẫm ở đó 우리가 이 가사의 내용을 깊게 생각할 필요가 Chúng ta cần 있습니다. phải suy nghĩ một cách sâu sắc về lời thánh ca 그리고 그 가사의 교훈이 내 마음 속에 들어올 필요가 있습니다. Và trong lòng của chúng ta cũng phải nhận được bài học thông qua lời thánh ca đó 네, 단순히 이 찬양은 노래가 아니에요. Chứ không phải thánh ca đơn thuần là một bài hát 시편 105편을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 105 시편 105편 Thi Thiên đoạn 105 2절입니다. Câu 2 2절 3절. Câu 2, câu 3 그에게 노래하며 그를 찬양하며 그의 모든 기사를 말할지어다. 그 성소를 자랑하라.
무릇 여호와를 구하는 자는 마음이 즐거울지로다. Hãy hát cho Ngài, hãy ca ngợi Ngài, hãy suy ngẫm tất cả các việc kỳ diệu của Ngài, hãy tự hào trong danh thánh, danh Ngài, nguyện lòng của những người tìm kiếm Đức Giê-hô-va được hoan lạc. 이 찬양하다라는 단어는요 히브리어로 할랄이라는 단어예요. Cái từ ca ngợi trong tiếng Hebrew có nghĩa là Haylaya. 할렐루야 있죠. 할렐루야. Khi mà chúng ta nói là Hallelujah đấy ạ. 할렐루는 찬양하라는 뜻이고요. Hallelu có nghĩa là hãy hát ca. 야는 여호와를 축약해서 말한 거예요. Ya tức là cái từ viết tắt của cái từ Jehovah. 그래서 여호와를 찬양하라. Đây 이게 là 할렐루야. Hallelujah có nghĩa là ca ngợi Đức Giê-hô-va. 그런데 할렐라는 단어는요. Cái từ nhưng mà cái từ Halle 할랄 찬양하라는 단어 의미뿐만 nó 아니라 không phải chỉ có cái ý nghĩa là ca ngợi 거기 자랑하라는 뜻도 들어 있어요. mà nó còn có nghĩa là tự hào 그래서 3절에 보시면은 Nên như ở câu 3, 그 성호를 자랑하라. hãy tự hào trong danh thánh 이게 Ngài. 할랄이에요. Là đây từ này là có nghĩa là Hallel. 찬양은요. Thánh ca 하나님을 자랑하는 거예요. là tự hào về Đức Chúa Trời 내 노래 실력 뽐내는 게 아닙니다. Chứ ở đây không phải là để phô trương cái khả năng hát của chúng ta. 저 노래 잘하죠? 이거 자랑하는 게 아니에요. Không phải là để mình phô trương tôi hát hay không, 하나님을 자랑하는 것이 mà là 찬양. mình tự hào, hát ca ngợi là để tự hào về Đức Chúa Trời 우리 하나님 얼마나 자랑할 게 Có 많습니까? nhiều cái để chúng ta có thể tự hào về Đức Chúa Trời biết bao 우리 하나님은 너무나 크신 분이고 Đức Chúa 자랑할 của 게 chúng ta 많습니다. rất là to lớn và có rất nhiều cái để chúng ta tự hào 우리 하나님은 좋으신 분이잖아요. Đức Chúa Trời của chúng ta là đấng tốt lành đúng không ạ? 우리 하나님 사랑이 많으신 Tình yêu 분이잖아요. thương của Đức Chúa Trời rất vô vàn đúng 나 không? 같은 사람도 사랑하신 Ngài 분이에요. đã yêu thương cả một người như mình 하나님은 정말 자랑할 게 많아요. Có rất nhiều cái để chúng ta có thể tự hào về Đức Chúa Trời 하나님은 최고입니다. Đức Chúa Trời là tuyệt vời nhất 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao 예, 그거 자랑하는 거예요. Đó là cái để mình tự hào đấy 예, 그게 찬양입니다. Đó là sự ca ngợi 즐거울 때에도 찬양하고요. Kể cả khi vui mừng chúng ta cũng ca ngợi 고난 중에서도 찬양해야 됩니다. Hay kể cả trong lúc khổ nạn chúng ta cũng ca ngợi 이 사도 바울이 Khi sứ đồ Phaolô 빌립보 감옥에 갇힌 적이 있습니다. đã từng bị nhốt ở trong ngục tù ở Philip 거기서 뭐 했습니까? Lúc đó thì sứ đồ Phaolô đã làm gì 찬양했잖아요. Lúc đó sứ đồ Phaolô đã hát ca đúng không ạ? 예, 사도행전 16장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16 사도행전 Công vụ các sứ đồ 16장입니다. đoạn 16 23절 Câu 23 많이 친 후에 옥에 가두고 간부에게 분부하여 간수에게 분부하여 든든히 지키라 하니 Sau khi đánh đòn, họ tống giam hai ông và dặn viên cai ngục phải canh giữ nghiêm ngặt. 그가 이러한 영을 받아 저희를 깊은 옥에 가두고 그 발을 착고에 든든히 채웠더라. Được lệnh ấy, viên cai ngục giam hai ông vào ngục tối và cùng chân lại. 25절 같이 읽어보시죠. Câu 25 chúng ta cùng đọc. Khoảng nửa đêm, 밤중쯤 Phaolô và 되어 Sila 바울과 đang 신라가 cầu nguyện và ca 기도하고 ngợi 하나님을 Đức Chúa 찬미하며 Trời. Các tù 죄수들이 nhân đều lắng nghe. 듣더라. 이 사도 바울이 복음을 전하다가 Trong khi sứ đồ Phaolô truyền giao tin lành 옥에 갇힌 적이 있습니다. sứ đồ Phaolô đã từng bị nhốt ở trong ngục 많이 맞았습니다. và đã bị đánh nhiều 발에 착고가 채워졌어요. đã bị cùng chân lại 깊은 옥에 갇혔습니다. và đã bị nhét vào trong ngục tù tối 이 아주 지저분하고 Là một nơi rất là bừa bộn, 쥐도 있고 벌레도 있는 곳이에요. là nơi có cả chuột và nhiều con bọ 깊은 옥이니까 이 Và ở 빛도 đây là 안 들어왔을 겁니다. Ở đây là ngục tối nên là không có ánh sáng 이 빛이 들어오는 감옥은요 좋은 감옥이에요. Nhà tù nào mà có ánh sáng chiếu vào là nhà tù tốt rồi. 이 베트남의 감옥에 들어가신 분 얘기 들어보니까 Khi mà nghe chia sẻ của những người đã vào tù ở Việt Nam 창문이 없대 창문이. thì họ nói rằng ở đó không có cửa sổ 그러니까 거기 들어가면 하얘져요 하얘져. Thế là khi mà vào trong đó xong ra thì rất là trắng 해를 안 보니까. Bởi vì là không có ánh nắng mặt trời chiếu vào 그죠? Đúng không 하얘지고 싶으신 분은 Đây 한 là 1년 정도. Nên những vị nào mà muốn trắng thì có thể đi về 1 năm 깊은 옥이니까요. Ở đấy là ngục tối 아주 끔찍한 곳입니다. Là một nơi rất khủng khiếp 그런데 사도 바울은 Nhưng mà sứ đồ Phaolô 기도하고 찬양했잖아요. đã vừa cầu nguyện và ca ngợi đúng không 우리가 고난 중에도 찬양할 수 Kể cả 있어야죠. trong lúc khổ nạn chúng ta cũng có thể ca ngợi 예, 힘들고 슬픈 일이 있으면
표정이 어때요? Khi mà chúng ta mệt mỏi và có chuyện đau buồn thì mặt chúng ta sẽ như thế nào ạ? 코가 빠진다고 그러죠? Người ta sẽ nói là cái mặt của chúng ta sẽ xệ xuống đúng không ạ? 코가 빠져요 이렇게. Sẽ xệ xuống như là mất sổ gạo đúng không ạ? 슬퍼요. Sẽ rất là buồn đúng không ạ? 근데 우리가 찬양할 수 있어야 돼요. Nhưng mà chúng ta cũng vẫn phải có thể ca ngợi trong cái hoàn cảnh đó ạ. 어려운 일이 분명히 있지만 Kiểu gì cũng sẽ có những khó khăn ạ. 네. 하나님 우리에게 해주신 일도 있잖아요. Nhưng mà cũng có những việc mà Đức Chúa đã làm cho chúng ta mà. 하나님이 여전히 나에게 주시는 은혜가 풍성하게 있잖아요. Ân điển mà Đức Chúa đã làm cho chúng ta rất phong phú và dồi dào đúng không ạ? 그리고 그 고난 가운데서도 Và kể cả ở trong cái hoàn cảnh khổ nạn đó ạ, 하나님 버려두신 게 Đức 아니에요. Chúa không có bỏ mặc chúng ta, 함께 계셔요. Ngài vẫn ở cùng chúng ta. 하나님은 징계하실 때도 함께 계셔요. Kể cả khi mà Đức Chúa sửa phạt chúng ta, Ngài vẫn ở cùng với chúng ta. 이스라엘 백성이 Lúc mà dân Israel 40년 동안 광야 생활했습니다. có một đời sống 40 năm trong hoang mạc 그거는 하나님의 말씀을 불순종한 결과, 징계였어요. Đó chính là sự sửa phạt do sự không vâng phục của dân Israel 아시죠? Mọi người cũng biết đúng không ạ? 40년 동안 징계받은 거예요. Họ đã nhận sự sửa phạt trong 40 năm 그 징계받는 그 기간에도 하나님은 이스라엘 백성과 함께 계셨어요. Và kể cả trong 40 năm sửa phạt đó, Đức Chúa cũng vẫn ở cùng với dân Israel 불기둥과 구름기둥으로 인도하셨죠? Ngài đã dùng trụ mây và trụ lửa để dẫn dắt họ đúng không ạ? 함께 계신 거예요. Tức là Ngài ở cùng với họ đây 버려두신 게 아니에요. chứ không phải Ngài bỏ mặc họ 우리가 힘들고 어려울 때에도 Kể cả khi mà chúng ta mệt mỏi và khó khăn 하나님 함께 계십니다. Đức Chúa cũng ở cùng với chúng ta. 사도 바울이 어려움 당할 때에도 하나님 함께 Kể 계셨어요. cả lúc mà sứ đồ Phaolô gặp phải khó khăn, Đức Chúa cũng ở cùng ông 하나님의 뜻이 있는 거예요. Có ý muốn của Đức Chúa ở trong này 어떤 사람이 천국에 올라갔습니다. Có người thì lên thiên đàng 자기의 일생을 쭉 돌아봤습니다. Và nhìn lại cuộc đời của mình trong khoảnh khắc 구원받을 때 하나님은 Lúc mà nhận được sự cứu rỗi 늘 함께 해주시겠다고 약속했습니다. Đức Chúa đã hứa là sẽ luôn ở cùng 그래서 자기의 그 일생을 돌아보니까 Nên khi mà người này nhìn lại cuộc đời của mình 발자국이 2명 발자국이 있는 거예요. thì thấy rằng có hai bước chân đi cùng nhau 아, 하나님이 나와 함께 동행하셨구나. Đức Chúa đã đồng hành cùng với mình. 근데 어느 순간 보니까 발자국이 한 사람 사라졌어요. Nhưng mà một khoảnh khắc nào đó thì lại thấy bước chân của một người biến mất 두 개만 나 있는 거예요. Chỉ 한 사람 còn thấy 것만. hai bàn chân của một người thôi 그래서 하나님께 물어본 거예요. Nên là người này mới hỏi Đức Chúa Trời 하나님, Đức Chúa Trời ơi, 왜 이때는 제가 혼자 걷게 하셨어요? sao lúc này Đức Chúa Trời để cho con bước đi một mình 보니까 이때가 진짜 힘들었던 때인데 제가. Nhìn lúc này là cái lúc mà con thực sự rất mệt mỏi 하나님 항상 저와 함께 하신다고 약속하셨잖아요. Chẳng phải Đức Chúa Trời đã hứa là Ngài sẽ luôn ở cùng với con hay sao? 하나님 웃으면서 말씀하시는 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời vừa cười vừa nói 그때 내가 너를 업고 걸었단다. Lúc đó ta đã ôm con, vác con lên mình và bước đi. 네, 하나님이 업으신 거예요. Đức Chúa Trời đã vác mình lên 그러니까 발자국이 하나밖에 안 난 Nên 거예요. là lúc đấy chỉ còn bước chân của một người thôi 아, 고난 중에도 Kể cả trong lúc khổ nạn 하나님 함께 계셨는데. Đức Chúa Trời cũng ở với mình. 그리고 나의 고난을 하나님이 정말 많이 담당해 주셨는데 Và cái khổ nạn của mình Đức Chúa Trời đã gánh vác rất nhiều cho mình 몰랐던 거죠. mà mình lại không biết điều đó 고난 중에도 하나님 계십니다. Kể cả trong lúc khổ nạn cũng có Đức Chúa Trời ở cùng 그러니까 찬양할 수 있어요. Bởi vậy nên chúng ta có thể ca ngợi 사도 바울이 감옥에 들어갔던 건 최악의 상황입니다. Cái việc mà sứ đồ Phaolô đi vào trong ngục đó là cái hoàn cảnh tồi tệ nhất 불평하고 원망할 수 있겠죠? Là cái hoàn cảnh ông có thể oán trách và bất bình đúng không 그러지 않겠어요? Chẳng phải là như vậy sao? 아니 하나님 제가 주님을 위해서 살아가고 있는데 Đức Chúa Trời ơi, con đang sống vì Chúa mà 제가 죄를 지은 것도 아니고요. Cũng không phải là con phạm tội 또 하나님 일하고 있는데요. 복음 전하고 있는데요. Con đang làm vì Đức Chúa Trời, con đang truyền giao tin lành mà 아니 왜 이런 안 좋은 일을 Nhưng mà 허락하십니까? tại sao Chúa lại cho phép những cái điều không hay như thế này xảy ra? 나쁜 짓 하는 사람들 저 사람들이 오게 들어가야죠. Đáng lẽ những cái người làm chuyện xấu kia phải đi vào trong ngục chứ 그런 말이 나올 수 있잖아요. Có thể là mình sẽ nói ra những lời đó trong cái hoàn cảnh đấy 하나님 이건 좀 너무 하시는 것 Đức 같은데요. Trời ơi, hình như cái này hơi quá rồi 네, 그런데 사도 바울 그런 말이 한 마디도 없어요. Nhưng mà sứ đồ Phaolô không có nói một lời nào như vậy 오히려 Mà ngược lại 찬양을 하고 있는 거예요. ông lại ca ngợi Đức Chúa Trời 하나님의 도우심으로 Bởi sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời 26절에 보시면은 Như ở câu 26 이에 호련히 큰 지진이 나서 옥터가 움직이고 문이 곧 다 열리며 모든 사람의 매인 것이 다 벗어진지라. Ở trong câu 26 có nói thình lình có cơn động đất rất lớn đến nỗi các nền ngục rúng động, lập tức tất cả các cửa mở tung, xiềng của các tù nhân đều rớt ra cả. 예, 지진이 나서요. 그 감옥의 문이 다 열렸습니다. Có động đất xảy ra và cửa của các
ngục tù đều được mở ra 그리고 사람들의 죄인들의 메인 것 착고가 다 풀어졌어요. và các xiềng xích của các tù nhân đều đã được mở ra. 그런데 놀라운 것이 Thế 있습니다. nhưng mà có một điều kinh ngạc ở đây 아무도 도망가지 않았습니다. đó là không ai chạy trốn 아무도 도망가지 không 않았어요. ai chạy trốn đi 아니 원래 죄인이 갇혀 있다가 Ai vốn dĩ tội nhân bị nhốt như vậy 옥문이 열리면 어떻게 해요? Khi mà cửa tù được mở ra rồi thì phải làm nào 야 이제 자유다 이러면서 막 도망가야죠. Sẽ bắt đầu thấy là được tự do rồi xong chạy luôn đúng không ạ? 그게 정상이잖아요. Đấy là cái phản ứng bình thường 근데 아무도 도망가지 Nhưng mà lúc 않았어요. này lại không có ai chạy trốn đi 왜 그럴까요? Tại vì sao lại vậy 분명히 이 사람들이요 Rõ ràng là những người này 다윗의 바울의 찬양을 듣고 감동을 받았을 đã 겁니다. nhận được sự cảm động bởi sự lời ca ngợi, hát ca ngợi của sứ đồ Phaolô 그러니까 도망가지 Bởi 않았던 vậy nên 거예요. họ đã không chạy trốn 우리가 고난 가운데 하나님을 찬양하는 그 삶은요 Cái đời sống mà chúng ta ca ngợi Đức Chúa Trời ở trong khổ nạn 사람들에게 감동을 줍니다. làm cho người khác được cảm động 원래 고난 중에는요 원망과 불평하는 것이 정상이에요. Vốn dĩ ở trong khổ nạn mà mình bất bình, bất mãn là điều bình thường 근데 그리스도인은 Nhưng mà đối với cơ đốc nhân 고난 중에도 찬양할 수 있잖아요. kể cả trong khổ nạn mình cũng vẫn có thể ca ngợi 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao 자기 생명을 잃는 가운데서도 Kể cả trong lúc mà mình đánh mất đi sinh mạng 이 찬양하는 사람들 많이 vẫn có rất 있었잖아요. nhiều 그죠? người ca ngợi đúng không ạ? 그것이 사람들에게 감동을 주는 거예요. Điều đó làm cho con người ta được cảm động 인도에 썬다싱이라고 하는 그 전도자가 있었습니다. Ở bên Ấn Độ có một nhà truyền giảng tên là Sondak Singh 썬다싱이 전도를 막 하고 있는데 Sondak Singh thì liên tục đi truyền giảng 한 번은 군대한테 잡혔어요. Nhưng mà một lần đã bị quân lính bắt lấy 그래가지고 이 사람을 죽이려고 Và người ta định giết cái người này 옷을 다 벗겨가지고 Cởi hết đồ người này ra 돼지우리에 집어넣습니다. Và ném vào trong cái chuồng heo 근데 거기 이제 벌레도 많고 Ở trong đó thì có rất là nhiều bọ 뭐 거기서 이제 죽겠지 하고 집어넣는데 Và ném vào trong đó và nghĩ rằng người này sẽ chết 이 썬다싱이요 밤새도록 찬양을 부르는 거예요. Nhưng mà trong suốt thâu đêm thì Sondak Singh đã hát ca ngợi 그러니까 이 썬다싱을 잡아서 가뒀던 그 군인들이 Nên là những cái quân lính khi mà bắt Sondak Singh và nhốt lại 놀랬어요. họ đã ngạc nhiên 당연히 그냥 미치거나 죽을 줄 알았는데 Người ta cứ nghĩ là người này sẽ phát điên và chết 야, 이런 고난 속에서도 찬양을 할 수 있는 대상이 있다면 Nhưng mà nếu như có một đối tượng vẫn có thể hát ca ngợi ở trong cái hoàn cảnh như thế này 그 예수님은 정말 대단하신 분이구나. thì hóa ra là Đức Chúa Giêsu là một cái đấng vĩ đại như vậy 그런 능력을 주시는 분이구나. là đấng mà có thể ban cho cái quyền năng như thế này 그리고 군인들이요 예수님을 믿게 됐대요. Nên là thấy bảo là những người lính đó đã trở nên tin Đức Chúa Giêsu 우리 초대교회 때 Ở trong hội thánh đời đầu 많은 사람들이 죽었습니다. đã có rất nhiều người chết 그죠? Đúng không ạ? 예수를 믿는 사람들이요 Những người mà tin vào Giêsu thời đó 사자 밥이 되고 đã trở thành miếng mồi cho sư tử 또 십자가에 죽는 길을 선택했습니다. và đã bị đóng đinh chết trên thập tự giá. 근데 그때 예수를 부인하면 살려준다는 그런 조건이 있었어요. Lúc đấy họ có cái điều kiện là nếu như mà những người này chịu phủ nhận Đức Chúa Giêsu thì sẽ được tha mạng 그때만 딱 부인하면 되잖아요. Họ có thể là chỉ phủ nhận Đức Chúa Giêsu lúc đó thôi cũng được đúng không ạ? Để cứu mạng 그런데 많은 사람들이 Nhưng mà nhiều người 죽는 것을 선택했습니다. lại lựa chọn cái chết 그 이유가 있거든요. Có lý do mà họ làm vậy 근데 이 예수의 이름으로 죽음을 선택하는 그 사람들 때문에 Vì những người mà chết nhân danh Đức Chúa Giêsu như vậy 복음이 엄청나게 전해졌습니다. mà đã làm cho tin lành được truyền giao một cách rất rộng rãi 이게 이 복음에는 놀라운 힘이 있거든요. Tin lành có sức mạnh rất to lớn 그리스도인은요 고난 중에도 찬양하는 사람이에요. Cơ đốc nhân là những người có thể ca ngợi ở trong hoàn cảnh khó khăn 뭐 슬픔은 있습니다. 어려움은 Mặc dù 있습니다. có thể có khó khăn và nỗi buồn 그런데 그 상황에도 찬양할 수 있습니다. Nhưng mà kể cả trong cái hoàn cảnh đó thì chúng ta vẫn có thể ca ngợi 하나님 여전히 우리 사랑하시기 Đức 때문에. Trời, vì Đức Trời vẫn yêu thương chúng ta. 이사야 61장을 보시죠. Chúng ta mở sách 61장. Ê-sai đoạn 61 이사야 61장 Sách Ê-sai đoạn 61 3절입니다. Câu 3 무릇 시온에서 슬퍼하는 자에게 화관을 주어 그 죄를 대신하며 희락의 기름으로 그 슬픔을 대신하며 찬송의 옷으로 그 근심을 대신하고 그들로 의의 나무 곧
여호와의 심으신 바 그 영광을 나타낼 자라 일컬음을 얻게 하려 하심이니라. Để ban bão hoa cho những kẻ khóc than ở Sion thay vì cho bụi, ban dầu vui mừng thay vì tang chế, ban áo ngợi ca thay vì tâm linh sầu khổ. Họ sẽ được gọi là cây công chính, là cây Đức Giê-hô-va đã trồng để làm vinh hiển Ngài. 예. 슬픔 대신 화관입니다. Ở đây có nói là ban dầu vui mừng thay vì tang chế, 제 대신 희락을, ban áo ca ngợi thay vì tâm linh sầu khổ, 예. 슬픔 대신 찬송의 옷을 주셨다. và thay vì kẻ khóc, và có nói là ban áo ngợi ca thay vì tâm linh sầu khổ ạ. 예, 이 찬양도 있습니다. Ở đây cũng có nói về sự ca ngợi ạ. 이 성경을 배경으로 만든 찬양도 있잖아요. Cũng có những bài thánh ca được viết trên bối cảnh của Kinh Thánh ạ. 예, 그리스도인은 Cơ đốc nhân ạ, 예, 고난 중에도 슬픔 중에도 kể cả trong khổ nạn, trong nỗi buồn ạ, 찬양할 수 있는 사람이에요. vẫn có thể ca ngợi ạ. 왜 찬양의 옷을 주셨어요? Chúa đã ban cho chúng ta áo ngợi ca. 찬양할 이유가 충분합니다. Có đủ lý do để chúng ta có thể ngợi ca. 예. 그리고 이 찬송, 하여튼 찬송가는 우리에게 큰 위로가 돼요. Bài thánh ca nó trở thành sự an ủi lớn đối với chúng ta. 찬송을 많이 알고 평소에 찬송을 불러야지 Chúng ta phải biết nhiều thánh ca và thường nhật hay hát nhiều ạ. 그 찬송의 위로가 Thì 되겠죠. cái bài thánh ca đó mới trở thành sự an ủi cho chúng ta, đúng không ạ? 그리고 찬송은 용기를 줍니다. 용기. Và thánh ca sẽ ban cho chúng ta cái sự dũng khí ạ. 아까 우리 찬양 불렀죠. Giống như nãy chúng ta cũng đã hát thánh ca đúng không ạ? 내 주는 강한 성이요 방패와 병기 대신이 큰 환난에서 우리를 구하여 주시리다. Bài thánh ca vừa rồi chúng ta đã hát. 내 주는 강한 성이요. Chúa là thành mạnh mẽ của chúng ta. 이따가 우리 찬양 내에서도 Kể cả lát nữa trong đội thánh ca 준비해 주신 것 같은데 cũng sẽ chuẩn bị thánh ca cho chúng ta. 이 찬양을 만든 사람이 루터잖아요. Người mà làm ra bài thánh ca này chính là Luther, đúng không ạ? 루터는 종교 개혁자입니다. Luther chính là người cải cách tôn giáo ạ. 네, 원래 천주교 신부였어요. Vốn dĩ thì ông là một 천주교의 신부. cha xứ ạ. 근데 그 성경을 보니까 천주교가 잘못하고 있는 게 너무 많은 Nhưng mà 거예요. khi mà ông nhìn vào trong kinh thánh của Thiên Chúa giáo thì thấy có rất là nhiều lỗi sai ạ. 그래서 천주교에서 틀린 것 95개를 이거 성경이랑 맞지 않습니다. 틀렸습니다. 그걸 반박을 했습니다. Nên là ông đã phản bác là trong sách kinh thánh của Thiên Chúa giáo thì có 95 lỗi sai và ông đã phản bác điều này ạ. 네, 한 사람이 Một người 그 거대한 로마 카톨릭과 싸운 거예요. lại đang chiến đấu với lại Thiên Chúa giáo, Công giáo lớn mạnh của La Mã. 카톨릭에서 이 루터를 파면했습니다. Lúc đấy thì bên Công giáo của La Mã đã cắt bỏ đuổi Luther đi ạ. 루터는 이단자다. Và phán rằng Luther là kẻ tà giáo. 누구나 루터를 잡아서 죽일 수 있다고 했어요. Và họ nói rằng ai cũng có thể bắt và giết chết Luther. 그러니까 루터는요 너무 힘들었어요. Lúc đó là Luther rất mệt mỏi và khó khăn ạ. 힘든 게 없었던 게 아니에요. Không phải là ông không khó khăn đâu ạ. 그 사람들이 막 자기를 죽이려고 하니까요. Người ta cứ liên tục tìm cách để đuổi giết Luther ạ. 도망가 숨었습니다. Nên là ông đã chạy trốn. 숨어서 성경을 독일어로 번역을 했는데 Ông đã chạy trốn và dịch sách kinh thánh sang tiếng Đức ạ. 이 은신생활 하면서요 Và trong cái quá trình thực hiện một cái đời sống ẩn dật ạ, 큰 우울증에 걸렸습니다. ông đã mắc phải bệnh trầm cảm nặng ạ. 몸도 많이 안 Cơ 좋아졌어요. thể của ông cũng trở nên không tốt nhiều ạ. 그 이명도 생겼고요. Và ông còn 이명 삐 소리가 들리는 거예요. và ông cả nghe thấy cả những cái âm thanh lạ. 계속 이상한 소리가 들리고 Ông cứ liên tục nghe thấy những âm thanh lạ. 두통도 심하고 Cái bệnh đau đầu của ông cũng nặng ạ. 심장도 안 좋아지고. Tim của ông cũng trở nên không tốt ạ. 근데 그 어려울 때마다 Nhưng mà mỗi khi mà có khó khăn 이 찬양을 부른 거예요. thì ông lại hát bài thánh ca này ạ. 내 주는 강한 성이요 Chúa của tôi là thành vững mạnh. 방패와 병기 대신 Ngài trở thành khiên và thuẫn cho tôi 큰 환란에서 우리를 구하여 주시리로다. và cứu vớt tôi khỏi hoạn nạn khó khăn. 네. 찬송가는요 큰 용기를 주잖아요. Thánh ca làm cho chúng ta có dũng khí lớn ạ.
우리에게 비장한 마음을 줍니다. ban khiến cho chúng ta có lòng bi tráng à. 그래서 루터는 이렇게 Và 말합니다. vậy nên Luther đã nói như thế này à. 하나님을 찬양하는 것은 단순한 노래가 아니다. Việc ca ngợi Đức Chúa Trời không phải đơn thuần chỉ là việc ca hát, 믿음의 싸움이다. mà là cuộc chiến đấu của đức tin 그리고 사탄을 물리치는 무기다. và là vũ khí để đẩy lùi ma quỷ. 그래서 이 루터는요 신학교를 만들었는데 Và vậy nên Luther thì đã tạo ra trường thần học ạ. 이 찬송을요 무기라고 생각했어요. 무기. Ông nghĩ rằng thánh ca chính là vũ khí ạ. 찬송은 마귀와 싸우는 무기다. 무기. Thánh ca chính là vũ khí để mình chiến đấu với ma quỷ ạ. 그래서 목사 안수를 줄 때 Nên khi mà mục sư cầu nguyện đặt tay ạ, 음악을 공부하지 않은 목사님들은요 목사 안수를 안 줬대요. thì thấy bảo rằng những mục sư nào chưa học về thánh ca thì sẽ không có được cầu nguyện đặt tay ạ. 예, 그만큼 이 찬송을 중요하게 생각했던 Tức 거예요. là họ xem cái việc thánh ca, hát thánh ca là điều quan trọng đến như vậy ạ. 예, 루터가 왜 그랬는지 이유를 말하는데 Luther thì có nói về lý do của điều này ạ. 예, 음악은 하나님이 주신 선물이기 때문에 Bởi vì âm 그렇다. nhạc là món quà mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그리고 음악은 영혼을 즐겁게 한다. Và âm nhạc làm cho linh hồn của con người trở nên vui thích ạ. 찬송으로 마귀를 물리칠 수 있다는 거예요. Mình có thể dùng sự ca ngợi mà đuổi ma quỷ ạ. 찬송을 부를 때 Khi mà mình hát thánh ca 이 죄를 없앨 수 있다는 거 thì mình 합니다. có thể đẩy lùi tội lỗi đi ạ. 육신의 정욕을 지나가게 한다는 거예요. Nó có thể khiến cho những dục vọng của xác thịt của chúng ta trôi qua. 분노와 욕심 Những phẫn nộ hay là lòng tham, 그런 그 육신의 어떤 그 육신적인 마음들 있잖아요. những cái tấm lòng của mang tính thể xác đó, 이 찬양을 부를 때 그것을 넘어갈 수 있다는 거예요. nó có thể lướt qua khi mà chúng ta hát thánh ca. 예, 그러니까 우리가 신앙생활 할 때 Nên khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin 찬양 없이 신앙생활 하면 손해예요. cái việc mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin mà không có sự ca ngợi thì đó là sự thiệt hại ạ. 찬송을 잘 아셔야 돼요. Mình phải biết rõ về thánh ca. 찬송가 잘 안 부르시는 것 같아요. 그죠? Nên thầy thấy là mọi người có vẻ không hay hát thánh ca lấy lắm 찬송가를 đúng không ạ? 열심히 배워야 Chúng 됩니다. ta phải học thánh ca một cách chăm chỉ ạ. 그리고 외워야 됩니다. Và mình phải học thuộc ạ. 마음에 새겨야 됩니다. Mình phân phải khắc ghi nó trong tấm 그래서 lòng ạ. 때때로 시시때때로 내 마음에 찬송이 올라오는 삶을 살아야 됩니다. Nên là mình phải có một cái đời sống để khi ở trong mỗi hoàn cảnh những lời bài hát thánh ca phù hợp với hoàn cảnh đó nó có thể trào dâng lên ạ. 예, 그 찬양은요 Bài thánh ca đó 우리를 크게 담대하게 하고 용기를 주는 거예요. làm cho chúng ta được dũng mãnh và dạn dĩ ạ. 계속 성경에 반복돼서 나오는 것은요 Những cái mà liên tục lặp lại ở trong kinh thánh 중요한 것입니다. đều là những cái quan trọng ạ. 찬양 계속 나와요. Ở trong kinh thánh liên tục lặp lại về sự ca ngợi ạ. 역대상 20장에 보면요 Ở trong sách Sử Ký Nhất đoạn 20 ạ. 여호사밧이라는 왕이 나옵니다. Ở trong đó có nói đến một vị vua tên là Josaphat ạ. 여호사밧이 모압과 암몬하고 전쟁을 하는데 Vua Josaphat thì đã chiến đấu với lại quân Ammon và quân Moab ạ. 너무나 군대가 많이 쳐들어온 거예요. 너무 Có rất là nhiều 큰 quân 무리가. đội, một quân đội lớn đã tìm đến ạ. 그래가지고 여호사밧과 백성들이 막 두려워 Lúc 떨었어요. đó vua Josaphat cùng với dân chúng rất là sợ hãi ạ. 저절로 하나님께 기도하게 되죠. Nên là tự động họ đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 간절히 하나님께 기도했습니다. Họ đã cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời 하나님 ạ. 어떻게 해야 됩니까? Đức Chúa Trời ơi, phải làm như thế nào đây ạ? 그때 여호와의 신이 한 사람에게 임했습니다. Lúc đó thần của Đức Chúa Trời đã giáng lên một người ạ. 그 사람 이름이 Và tên của người đó 야하시엘이거든요. đó chính là Jahasien ạ. 야하시엘은 Jahasien 레위 사람이에요. là một người Levi ạ. 찬양대였어, 찬양대. Ông là một người trong đội thánh ca 그리고 이렇게 말합니다. và ông đã nói như thế này ạ. 두려워하지 말라. Đừng sợ hãi 전쟁은 하나님께 속한 것이다. vì chiến trận thuộc về tay Đức Giê-hô-va. 이 성경 말씀으로 찬양을 만든 곡도 있잖아요. 이 성경 말씀으로 찬양도 나왔습니다. Từ lời kinh thánh này mà cũng làm ra bài thánh ca đúng không ạ? 주를 찬양, 큰 소리로 찬양. 전쟁은 여호와께 속한 것이니. Ca ngợi Đức Giê-hô-va thật lớn, sự chiến thắng thuộc về tay Đức Giê-hô-va. 이 전쟁은 하나님께 속했다. 이 멋있는 trận chiến 말을 찬양대원이 한 겁니다. Trận chiến này thuộc về tay Đức Giê-hô-va. Lời này được làm ra bởi người ở trong trận chiến ạ. 그러니까 찬양대는 신앙이 좋아야 돼요. Nên là thành viên của đội thánh ca thì đức tin phải tốt ạ. 입으로만 하는 게 아니에요. Bởi vì chúng ta không phải ca ngợi bằng miệng thôi ạ, 마음으로 하는 mà 겁니다. bằng cả tấm lòng ạ. 그리고 그 전쟁이 있기 전날에 Và trước khi ngày có chiến tranh đó ạ, 찬양을 불렀어요. ông đã ca ngợi ạ.
찬양을 불렀습니다. Ông đã hát thánh ca. 백성들의 마음을 크게 위로한 거예요. Ông đã an ủi tấm lòng của dân chúng một cách to lớn à. 그리고 전쟁하는 날 Và trong ngày chiến tranh à, 여호사밧 왕이요 vua Josaphat à, 찬양대를 앞세웠습니다. đã để cái đội thánh ca đi trước à, 예, 찬양대가 찬양을 부르면서 전쟁터에 갑니다. để đội thánh ca vừa hát và vừa tiến vào trận chiến à. 하나님 도와주셨어요. Đức Trời đã giúp đỡ à. 그 적군들이요 Những quân địch đó à, 큰 혼란 속에서 서로를 죽이게 됩니다. đã rơi vào sự hỗn loạn và giết chết lẫn nhau à. 그래가지고 승전하는 경험이 있었거든요. Và ông đã có cái trải nghiệm giành chiến thắng à. 구약에서도 찬양대를 앞세웠다는 거예요. Ở trong Cựu Ước à, thì cũng đã đặt để đội thánh ca lên đầu à. 찬양에는 힘이 있습니다. Ở trong thánh ca thì có cái sức mạnh à. 1912년에 Vào năm 1912 à, 타이타닉 아시죠? mọi 타이타닉. người biết con tàu Titanic không ạ? 그 타이타닉 큰 배가 Một con tàu lớn như tàu Titanic à, 대서양에서 침몰했습니다. đã bị chìm ở biển Đại Tây Dương à, 그때 죽은 사람이 1,500명이에요. Bắc Đại Tây Dương à. Lúc đó thì đã có 1.500 người chết à, 많은 사람들이 죽었습니다. và đã có rất nhiều người thiệt mạng. 근데 그 중에 Trong số đó à, 구원받은 사람도 타고 있었거든요. cũng có người đã nhận được sự cứu rỗi đi trên con thuyền này à. 네. 존 하퍼라고 하는 목사님도 타고 있었고, Đã có một mục sư John Harper đi trên con thuyền này à. 그리고 웰레스 하틀리라고 하는 그리스도인도 타고 있었습니다. Và cũng có một người tên là Wallace Henry Hetley ở trên đó à. 그 배가 침몰하니까요. Khi mà con thuyền này bị chìm ạ, 이제 빨리 구명정에 올려 타야 돼요. lúc này họ phải nhanh chóng đi lên cái thuyền cứu hộ ạ. 근데 구명정에 수가 부족해요. Nhưng mà số thuyền cứu hộ thì lại ít ạ. 다 못합니다. Tất cả không có thể lên được con 이 몇 thuyền này. 명의 그리스도인들이 Một vài những cơ đốc nhân ở trên con thuyền này ạ, 이 구명정 타는 것을 포기했습니다. đã từ bỏ việc đi lên đi lên thuyền cứu hộ ạ. 그리고 그 혼란 속에서 Và ở trong cái hoàn cảnh hỗn loạn như vậy, 사람들을 진정시키면서 전도하기 시작했어요. họ đã bắt đầu làm yên tâm tấm lòng của mọi người ở trên đó và bắt đầu truyền giảng ạ. 이 웰레스 하틀리는요 Và lúc đó thì Henry Hasley có nói như thế này ạ. 연주가입니다. 연주. Người này là một người đàn nhạc ạ, đánh đàn. 바이올리니스트. Người này là một nghệ sĩ violin ạ. 그 연주하려고 이 배에 탄 거예요. Ông đã đi trên con thuyền này để biểu diễn ạ. 그래서 멤버들을 모아가지고 Lúc đó khi con thuyền đang dần chìm xuống, ông đã cùng gom ban nhạc của mình lại, 구명정 타는 거 포기하고 từ bỏ cái việc đi lên cái thuyền cứu sinh ạ, 연주를 했습니다. và đã bắt đầu trình diễn ạ. 사람들의 마음을 안정시키기 위해서, Ông làm như vậy là để làm yên tâm tấm lòng của mọi người ạ, 또 사람들을 격려하기 위해서 và để động viên mọi 연주한 người, 겁니다. nên đã trình diễn ạ. 끝까지 연주하다가 Khi mà ông trình diễn đến cùng ạ, 죽었어요. và ông đã chết ạ. 이 하틀리가 연주했던 마지막 곡이 Cái bài cuối cùng mà Hatley này đã trình diễn ạ, 내 주를 가까이 하게 함. đó là càng gần Chúa hơn ạ. 내 주를 가까이 하게 함은 Chúa ơi cho tôi càng gần nơi Chúa hơn. 십자가 짐 같은 고생이나. Dẫu phải mang cây thập tự, càng gần Chúa hơn. 이 마지막 가사에 보면요. Ở trong lời bài hát thánh ca cuối cùng này ạ, 야곱이 잠 깨어 일어난 후 tỉnh giấc tôi ca Giêsu, 돌단을 쌓은 것 본받아서 dội vang bốn bên thoát ly ưu tư buồn rầu, lập một bê tên. 숨질 때 되도록 늘 찬송하면서 주께 더 나가길 원합니다. Khi đối phương gây họa tai, cương quyết nương thân nơi Ngài, Chúa ơi cho tôi gần Ngài, càng gần Chúa nay. 하틀리는 자기의 마지막 순간에 이 노래 부르길 원했다고 합니다. Tức là ngay khoảnh khắc cuối cùng ạ, thì Hatley đã muốn hát ca bài này ạ. 숨질 때 되도록 Cho đến khi tôi ngừng thở 늘 찬송하면서, thì vẫn luôn ca ngợi Ngài. 죽을 때까지 찬송한다는 Tức là 거죠. ông ca ngợi cho đến khi chết ạ. 예. 그래서 많은 사람들을 Rất là nhiều người ạ 안심시키고 đã được an tâm ạ, 구원의 길로 인도했습니다. Và 그 đã dẫn 상황 dắt 속에서. ở đến cái sự cứu rỗi mặc dù trong hoàn cảnh đó ạ. 그죠? Đúng không ạ? 우리 역대상 마지막으로 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở 역대상. sách Sử Ký Nhất ạ. 역대상 Sử Ký Nhất ạ. 15장입니다. Đoạn 15 ạ. 역대상 15장 Sử Ký Nhất đoạn 15 ạ. 27절입니다. Câu 27 ạ.
다윗과 궤를 맨 레위 사람과 노래하는 자와 그 두목 그냐냐와 모든 노래하는 자도 다 세마포 겉옷을 입었으며 다윗은 또 배 에봇을 입었고. David và tất cả những người Lê-vi khiêng hòm giao ước, những người ca hát và nhạc trưởng Kenania đều mặc áo choàng vải gai mịn. David còn mặc thêm một ephod bằng vải gai. 여기 노래하는 자가 나오잖아요. Ở trong này cũng có nói đến những người ca hát đúng không ạ? 노래하는 자가 계속 나옵니다. Liên tục nói đến những người ca hát à? 우리도 다윗처럼 이스라엘의 노래 잘하는 자가 돼야 돼요. Chúng ta cũng phải trở thành người ca hát giỏi của Israel giống như David à? 하나님을 찬양하는 사람 돼야 됩니다. Phải trở thành người ca ngợi Đức Chúa Trời à? 그리고 찬송가를 잘 아셔야 돼요. Mình cần phải biết rõ các bài thánh ca. 아시겠죠? Mọi người biết chưa? 찬양 부를 때 Thế khi mà hát thánh ca, 꼭 부르셔야 돼요. chúng ta nhất định phải hát cùng nhau nhỉ? 그리고 개인적으로도 찬송을 배우셔야 돼요. Và về mặt cá nhân chúng ta cũng phải học hát thánh ca nữa. 내가 아는 찬양이 많아져야 됩니다. Mình phải mở rộng cái phạm vi nhiều bài hát thánh ca mình biết lên ạ. 가사를 외워야 됩니다. Mình cần phải học thuộc lời thánh ca ạ. 가사를 마음에 새겨야 됩니다. Lời thánh ca phải được khắc ghi trong lòng của mình ạ. 찬양대 모집합니다. Đội thánh ca cũng đang tuyển người ạ. 찬양대 가입해 주세요. Nên là mong mọi người ai có nhu cầu hãy đăng ký vào 자, đội 여기 thánh ca. 노래하는 자들이 세마포 옷을 입었습니다. 세마포 옷을 입었습니다. Những người mặc thánh ca thì đã mặc trang phục của thánh ca. 역대상 15장에 Sử ký ở trong sử ký nhất đoạn 15 ạ. 역대상 15장 아까 뭐라고 돼 있습니까? 27절에 세마포 겉옷을 입었으며. Họ đã mặc vải gai, áo vải gai à? 그죠? Đúng không? 여기 옷이 세마포 옷인데 Ở đây là áo vải gai à? 요한계시록에 보실까요? Chúng ta cùng mở 요한계시록. sách Khải Huyền ạ. 요한계시록 19장. Đoạn 19 à? 요한계시록 19장 Sách Khải Huyền đoạn 19 à? 8절입니다. Câu 8 à? 그에게 허락하사 빛나고 깨끗한 세마포를 입게 하셨은즉 이 세마포는 성도들의 옳은 행실로다 하더라. Nàng đã được ban cho áo bằng vải gai mịn sáng chói và tinh khiết để mặc vào. 예, 이 세마포가 요한계시록에 뭐라고 Ở 나왔습니까? trong sách Khải Huyền thì có nói áo vải gai mịn là gì đấy ạ? 예, 옳은 행실이라고 나와 있죠. Đó là những việc công chính đúng không ạ? 찬양은 입으로만 하는 것이 아니고 Thánh ca không phải là chỉ ca bằng miệng ạ, 우리의 삶 속에서 mà trong đời sống của chúng ta 우리의 행실로 나오는 것이 찬양이잖아요. phải được thể hiện bằng đời sống ạ, đó mới là sự ca ngợi ạ. 예, 하나님을 믿는다면 Nếu như mình thực sự tin Đức Chúa Trời ạ, 믿음의 삶을 살아가는 것이 그 자체가 thì 찬양입니다. cái việc mà mình sống theo như đức tin đó chính là sự ca ngợi ạ, 그죠? đúng không ạ? 한 절만 더 찾아보죠. Chúng ta tìm thêm một câu nữa ạ. 예, 빌립보서 Sách Philip ạ, 1장입니다. đoạn 1 ạ. 빌립보서 1장 Philip đoạn 1 ạ, 11절입니다. câu 11 ạ. 빌립보서 1장 11절 Philip đoạn 1 câu 11 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 예수 그리스도로 말미암아 의의 열매가 가득하여 하나님의 영광과 찬송이 되게 하시기를 구하노라. 예, 여기 찬송인데 입으로 하는 찬송 아니죠? Ở đây là tôn vinh ca ngợi nhưng không phải chỉ bằng môi miệng đúng không ạ? 예, 의의 열매가 가득할 때 Khi mà được đầy trái công chính ạ, 그 삶 자체를 thì chính đời sống đó ạ, 찬미의 제사로 하나님이 받으시는 nó 겁니다. trở thành sinh tế ca ngợi đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 우리의 삶으로 하나님께 찬양을 드리기 원합니다. Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta ca ngợi Đức Chúa Trời bằng chính đời sống của mình ạ. 그리스도인으로서 합당하게 살아가면 그 Nếu khi 자체가 mà cơ đốc nhân sống một đời sống xứng đáng ạ, 하나님이 받으시는 찬미의 제사입니다. đó chính là sinh tế ca ngợi mà Đức Chúa Trời tiếp nhận ạ. 네, 같이 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 우리를 주님의 자녀로 불러주시고 Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã kêu gọi chúng con làm con cái của Ngài. 주님을 자랑하고 주님을 찬양할 수 있는 자격을 주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì đã ban cho chúng con tư cách có thể tự hào ca ngợi Đức Chúa Trời. 우리가 마음으로 주님을 높이고 찬양하고 Bằng tấm lòng, chúng con muốn tôn cao và ca ngợi Đức Chúa Trời. 우리의 삶으로 주님께 영광을 돌릴 수 있도록
도와주시옵소서. Và bằng đời sống chúng con có thể dâng vinh quang lại lên Chúa Đôi Trời. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể làm được điều này. 주님 오늘 오후에 찬양의 시간도 주님께서 은혜를 베풀어 주셔서 Nguyện xin Chúa Ngài cũng ban ân điển thông qua thì giờ thánh ca buổi chiều này 듣는 자들에게 큰 위로와 힘을 얻게 해주시기 원합니다. để cho người lắng nghe có thể nhận được sự an ủi và sức mạnh lớn. 주님 저희가 수양회를 준비하고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang chuẩn bị cho hội tu dưỡng mùa hè. 또 간절한 마음으로 주님의 복음을 전할 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao tin lành với tấm lòng khao khát. 또 찬양의 힘으로 주님이 허락하신 영적인 전쟁을 잘 치룰 수 있도록 도와주시기 Và xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để bằng sức mạnh của thánh ca mà chúng con có thể chiến thắng ở trong trận chiến về mặt linh này. 전도하는 모든 사람들의 발과 손에 함께 해주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ở trên mọi đôi bàn tay, bàn chân của những người truyền giảng. 또 이번에 많은 영혼들이 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để lần này có thể có nhiều người nhận được sự cứu rỗi. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.